Cô bé 9 tuổi này được mẹ đưa đến bệnh viện phụ sản để kiểm tra. Mẹ nghi ngờ cô bé có thể mang thai. Sau khi bác sĩ thông báo kết quả xét nghiệm cho mẹ, mẹ hoàn toàn suy sụp. 7 tháng trước, bụng cô bé chỉ phồng nhẹ lên, nhưng chỉ vài ngày thôi, bụng cô bé to đến nỗi quần áo trẻ em cỡ lớn nhất cũng không mặc được. Mẹ cô bé an ủi cô bé, có thể chỉ là do khó tiêu mà thôi, uống chút thuốc là được. Ai ngờ tối đó cô bé đột nhiên lao vào nhà vệ sinh, ngồi xổm trong nhà vệ sinh điên cuồng nôn mửa, giống như phản ứng mang thai của phụ nữ mang thai. Mẹ bị dọa sợ, nhẹ nhàng vuốt ve lưng cho cô bé. Bố đứng bên cạnh vội đưa khăn mặt qua, định sáng mai sẽ đưa cô bé đi bệnh viện kiểm tra. Nhưng chỉ là trì hoãn một đêm, bụng con gái lớn thêm một vòng. Cô bé đau đớn nằm ở ghế sau xe. Đợi đến bệnh viện, kết quả xét nghiệm của bác sĩ cho thấy cô bé vẫn bình thường. Ông ấy nói với hai vợ chồng, con gái của họ chỉ không dung nạp được lactose, những triệu chứng giống như mang thai, chỉ là dị ứng mà thôi. Mẹ cô bé nghe vậy cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Nhưng bệnh của con gái lại không đơn giản như họ nghĩ. Đến đêm, người mẹ đột nhiên bị đánh thức bởi tiếng rên rỉ đau đớn của con gái. Cô vội vàng đứng dậy vọt tới trước giường con gái. Lúc này cô bé đã đau đến nỗi đầu mướt mát mồ hôi, nằm trên giường không ngừng lăn lộn. Bộ dạng đau khổ của con gái khiến hai vợ chồng sợ hãi. Họ không dám chậm trễ, nhanh chóng đưa con gái tới bệnh viện lớn nhất. Sau khi cấp cứu, tình trạng của con gái nhanh chóng ổn định lại. Một bác sĩ trẻ bước vào nói cho hai vợ chồng biết, hai người có thể đưa cô bé về nhà rồi. Anh ta đoán rằng tình trạng của con gái họ chỉ đơn giản là trào ngược dạ dày thực quản, nhìn có vẻ nghiêm trọng, nhưng chỉ cần chăm sóc tốt sẽ không có gì đáng ngại. Nhưng người mẹ rõ ràng không tin vào chẩn đoán này. Cô thấy con gái mình chắc chắn là bị bệnh. Bác sĩ nhìn thấy người mẹ nghi ngờ chẩn đoán của mình, liền lạnh lùng bảo cô đổi bệnh viện khác đi. Nói xong xoay người rời đi, lại bị người phụ nữ kéo lại. Người phụ nữ này hoàn toàn tức giận, cô lệnh cho đối phương mau chóng gọi bác sĩ khác tới. Nếu không tra được bệnh của con gái cô sẽ không đi đâu hết. Thấy người phụ nữ kiên quyết như vậy, bác sĩ chỉ có thể tức giận trở về gọi người. Hai vợ chồng chờ đến sáng, bác sĩ mới chậm rãi đi vào. Sau khi kiểm tra, ông ấy lấy làm tiếc nói cho hai vợ chồng một tin xấu. Cô bé bị tắc đường ruột, thường được gọi là thắt ruột. Nếu không phẫu thuật kịp thời, mạng sống của cô bé bị đe dọa. Không đợi hai vợ chồng lấy lại tinh thần, y tá cầm chai thuốc chuẩn bị phẫu thuật. Lúc này một y tá cầm ống dẫn tới nói cho hai người biết, sẽ lấy cái ống này cắm từ mũi vào trong đường ruột của cô bé. Cả quá trình sẽ rất đau đớn. Y tá yêu cầu hai người tới giúp đỡ giữ cô gái lại. Mặc dù hai vợ chồng đã sẵn sàng, nhưng nhìn con gái đau khổ, cô không ngờ con gái mình lại phải trải qua những khó khăn như vậy. Sau ca phẫu thuật kéo dài cả ngày, bệnh tắc ruột đã kết thúc, nhưng lúc điều trị, bác sĩ đã phát hiện ra một vấn đề nghiêm trọng hơn. Hai người trở nên căng thẳng. Bác sĩ nói cô bé bị tắc ruột, đó là vì cô bé có triệu chứng rối loạn nhu động ruột nghiêm trọng. Cũng có nghĩa là ruột của cô bé mất khả năng tiêu hóa thức ăn, mỗi khi ăn thì đồ ăn tích lại. Dựa công nghệ y tế hiện có, tình trạng này tạm thời chưa có phương pháp điều trị hiệu quả. Muốn duy trì sự sống thì có thể dựa vào ống thông mũi để thức ăn đi vào. Nghe đến đây như sấm sét giữa trời quang, họ không thể chấp nhận nổi, con gái ngoan của mình lại bị như vậy. Họ không biết sau này con gái mình sẽ thế nào. Người phụ nữ không dám nghĩ nữa, giống như người mất hồn. Trong nhà không còn không khí vui vẻ ngày xưa nữa, mỗi người đều đầy bi thương và áp lực. Nhìn bố mẹ và chị em đang ăn sáng, mà thứ mình uống chỉ có thể là nước lọc. Trong ba lô phía sau còn đeo một cái máy đo, mỗi ngày đều phải đúng giờ chịu đựng đau đớn rút ống. Mặc dù bác sĩ nói không có cách chữa trị dứt điểm, nhưng người phụ nữ vẫn không ngừng gọi điện thoại cho tất cả các bệnh viện nhi đồng trên toàn quốc. Nhưng nửa năm trôi qua, tất cả các cuộc gọi đều như đá chìm đáy biển, khiến cho người phụ nữ gần như suy sụp. Cô gục ngã ngồi trước cửa, trong ánh mắt cũng mất đi tự tin cùng thần thái ngày xưa. Cô bắt đầu lẩm bẩm cầu xin Chúa có thể cho cô xin một tia hy vọng. Khi người phụ nữ quyết định từ bỏ hoàn toàn, một câu của con gái lớn khiến cô như bị sét đánh giữa trời quang. Có phải em gái sắp chết rồi không? Nhưng dù họ có chấp nhận hay không, cuộc sống vẫn tiếp diễn. Kể từ đó, mẹ ngoài cho cô bé uống đủ các loại thuốc và đưa chất dinh dưỡng vào dạ dày, đều không cho cô bé ăn cái gì cả. Mặc dù điều này rất tàn nhẫn đối với một đứa trẻ, nhưng vì để cuộc sống của cô bé vẫn có thể kéo dài, mẹ chỉ có thể cố nén nước mắt, cẩn thận vừa chăm sóc con gái, vừa gọi điện thoại cho các bệnh viện nhi lớn khác, xem có cách nào chữa được căn bệnh này không. Trời không phụ lòng người, một ngày của nửa năm sau, mẹ nghe nói có một chuyên gia chữa bệnh cho trẻ con ở Boston rất giỏi, nhưng chuyên gia này quá nổi tiếng, cô ấy gọi điện liên tục trong nhiều tuần cũng không hẹn được. Nhìn bụng con gái ngày một lớn, tiếng khóc đau đớn càng ngày càng nhiều, khiến cô rất đau lòng. Cũng rõ nếu như không thể chữa trị kịp thời, cô bé có thể nguy hiểm tới tính mạng. Đến tối mẹ nói với bố sẽ đưa con gái đi Boston tìm chuyên gia. Cô ấy tin vào lương tâm của một bác sĩ, cho dù không có hẹn trước chuyên gia cũng sẽ không thấy chết mà không cứu. Bố nghe xong không chỉ ủng hộ, còn thế chấp cả trang trại của mình, bán gần như toàn bộ tài sản, đảm bảo vật chất cho con gái đi khám bệnh. Sau khi hai mẹ con đến bệnh viện nhi Boston, cô y tá ở quầy lễ tân nói không hẹn trước thì không thể gặp, bởi vì bệnh nhân tìm chuyên gia khám bệnh thật sự quá nhiều. Chỉ là hẹn trước cũng đã xếp hàng đến một năm sau. Mẹ gấp đến phát khóc, nhưng con gái đang ở bên, cô chỉ có thể cố gắng khống chế cảm xúc của mình, nhỏ giọng với cô y tá, mỗi ngày con mình phải uống thuốc và chịu đựng đủ loại đau đớn. Khóc lóc van xin y tá cứu đứa trẻ tội nghiệp này. Nhìn cảnh trước mặt khiến y tá vô cùng cảm động. Cô ấy nhìn mẹ rồi nhìn đứa trẻ, rồi lại bất đắc dĩ nói, tôi rất xin lỗi, tôi thật sự rất muốn giúp cô, nhưng tôi mới tới được 2 tuần. Tôi thực sự cần công việc này, tôi chỉ có thể làm theo quy định mà thôi. Người mẹ đành phải đưa con gái đi. Đến tối họ ngồi trong nhà hàng ăn tối, nhưng mẹ lại không muốn ăn. Con gái muốn rót nước cho mẹ, không cẩn thận làm đổ cốc nước. Đối mặt với nhân viên phục vụ đến dọn dẹp, cô nhỏ giọng xin lỗi. Nhân viên phục vụ không để ý, cô ấy nói chuyện rất hài hước, ngay cả người mẹ không có tâm trạng
cũng nhịn không được bắt chuyện cùng cô ấy. Nhân viên phục vụ chú ý đến bụng cô bé. Cô nhận ra cô bé này có thể bị bệnh. Khi biết được hai mẹ con từ Texas đến gặp bác sĩ, người phụ nữ nhiệt tình nói có thể làm hướng dẫn viên cho họ, đưa họ đi chơi một ngày. Mẹ vốn muốn từ chối, nhưng con gái ở bên cạnh lại nhỏ giọng cầu xin mẹ. Đau đớn đã cướp đi quá nhiều niềm vui của cô bé rồi. Mẹ thấy vậy chỉ có thể đồng ý. Ngày hôm sau, người phụ nữ đến đúng hẹn. Cô ấy lái một chiếc xe có vẻ sắp hỏng, nhưng điều đó không ảnh hưởng đến sự nhiệt tình của người phụ nữ. Dọc đường đều tràn ngập tiếng cười nói. Họ đến viện Hải Dương, con gái như được chữa lành, mặt cô bé luôn nở ra nụ cười. Sau đó là phòng trưng bày nghệ thuật, bức tranh đẹp đẽ đó, như thể có ma thuật gột rửa tâm hồn bọn họ. Cô bé nhìn đến ngây người. Đúng lúc này điện thoại của mẹ đột nhiên vang lên. Bệnh viện gọi đến, bệnh viện thông báo cho mẹ, hẹn cô 7 giờ sáng mai. Đây đúng là một tin tốt. Ở bệnh viện con gái được kiểm tra cẩn thận. Bác sĩ phụ trách kiểm tra là một người rất hài hước. Ông ấy nói chuyện hài hước để cô bé được thoải mái. Cô bé vốn đang khẩn trương, trên mặt nhịn không được lộ ra ý cười. Tuy nhiên, kết quả kiểm tra tiếp theo không mấy lạc quan. Bác sĩ phát hiện toàn bộ dạ dày con gái, ngay cả ruột cũng bị tê liệt. Hiện nay chưa có phương pháp điều trị nào có hiệu quả cả. Nhưng may mắn bác sĩ cũng đem lại hy vọng cho người mẹ. Cô bé có thể tăng cường tiêu hóa bằng cách dùng thuốc, để giúp con gái thoát khỏi cơn đau khi phải dựa vào ống dạ dày tiếp nhận thức ăn. Từ đó cũng làm cho cô bé dần dần trở về cuộc sống bình thường. Mẹ nghe vậy vô cùng kích động. Con gái của cô ấy cuối cùng cũng được cứu rồi. Nhưng lời tiếp theo của bác sĩ khiến trái tim của người mẹ như rơi vào hầm băng. Điều trị bằng thuốc cũng gây ra một số tác dụng phụ, như đau đầu, buồn nôn, nghiêm trọng hơn nhịp tim sẽ rối loạn. Vì vậy mỗi tuần đều phải tới bệnh viện, khiến cho mẹ lại rơi vào tuyệt vọng, bỏ qua chi phí điều trị đắt tiền. Vé máy bay từ Texas đến Boston, đó là một khoản chi phí lớn, không phải gia đình này có thể gánh được. Nhưng cô không đành lòng từ bỏ hy vọng cuối cùng để chữa bệnh cho con gái. Cứ như vậy, họ bắt đầu từ châu Mỹ đến Boston để điều trị. Kết quả điều trị không đạt được như mong đợi của bác sĩ. Con gái mỗi đêm đều bị tác dụng phụ của thuốc hành hạ, đau đến chết đi sống lại. Sự tra tấn của bệnh tật và hy vọng không bao giờ nhìn thấy khiến cô bé mạnh mẽ này tuyệt vọng. Cô bé khóc và nói với mẹ, con muốn chết. Anna, có lẽ lên thiên đường con sẽ cảm thấy bớt đau đớn hơn. Con yêu nếu như con đến thiên đường rồi, vậy con mãi không thể ở cùng bố mẹ nữa. Hơn nữa sẽ để lại một lỗ hổng trong lòng mẹ. Con xin lỗi mẹ ơi, con không muốn làm mẹ buồn. Nhưng con đau lắm. Kể từ đó Anna bắt đầu kháng cự, không uống thuốc cũng không tắm. Đồng thời mẹ cũng nhận được điện thoại của bố. Chưa hỏi rõ nguyên nhân, bố đã đưa hai chị em vào phòng. Sự xuất hiện của gia đình khiến Anna rất vui. Cả nhà ôm chặt lấy nhau, hưởng thụ niềm vui đã lâu không có này. So với điều trị không hiệu quả, sao không để con gái vui vẻ sống nốt quãng đời còn lại. Họ quyết định đưa con gái về nhà. Trước khi chia tay, bác sĩ Anna còn tặng bác sĩ một cái ôm, mang theo lời chúc phúc trở về nhà. Nhưng sự tra tấn của bệnh tật vẫn không dừng lại. Anna cũng bị trầm cảm. Để xoa dịu cảm xúc của cô bé, chị muốn đưa cô bé đi dạo. Họ đến bên cái cây đã chết trước cửa nhà. Chị gái hỏi cô bé có muốn leo lên đó, giống như hồi nhỏ hay không. Anna đồng ý. Với sự giúp đỡ của chị gái, họ trèo lên đỉnh cây khô, nhìn về phía xa, phong cảnh xanh mướt thu hết vào tầm mắt. Đúng lúc này cành cây đột nhiên gãy. Lúc này Anna muốn trốn ở nơi an toàn, nhưng cái cây bị thối rữa nghiêm trọng. Anna rơi thẳng vào hốc cây rỗng. Cây cổ thụ trăm tuổi cao bằng 3 tầng lầu, nếu rơi xuống, hậu quả không thể tưởng tượng nổi. Chị gái bắt đầu gọi to tên cô bé, nhưng Anna không còn phản ứng gì nữa. Lực lượng cứu hỏa nhanh chóng đến hiện trường. Điều đầu tiên họ nghĩ đến là chặt cây, nhưng lại sợ cây chết sụp đổ sẽ khiến Anna bị thương. Vì vậy, họ đưa một lính cứu hỏa vào thân cây. Mẹ ở bên đau lòng tuyệt vọng, chuyện cô ấy có thể làm chỉ là âm thầm cầu nguyện, hy vọng có thể cứu được đứa con gái tội nghiệp của mình. Nhìn thấy vậy, gia đình và bạn bè cũng tham gia, lặng lẽ cùng nhau cầu nguyện. Sau 5 giờ giải cứu, Anna cuối cùng cũng được kéo lên. Nhìn toàn thân con gái đầy vết thương, trái tim người mẹ cũng như vỡ nát. May mà cô bé vẫn còn thở. Đến bệnh viện, tình trạng của Anna khiến các bác sĩ ngạc nhiên. Ở độ cao như vậy ngã xuống, không ngờ chỉ bị thương ngoài da mà thôi. Tôi làm bác sĩ hơn 20 năm. Đây là lần đầu tiên tôi thấy điều này. Điều kỳ diệu hơn vẫn còn ở phía sau. Sau khi xuất viện, tinh thần của Anna rất tốt, bệnh dường như biến mất, ngay cả chiếc bụng căng phồng cũng trở lại bình thường. Mẹ cảm thấy thật khó tin, liền đưa cô bé đến bệnh viện kiểm tra. Khi bác sĩ khám xong thì ngạc nhiên, có vẻ như căn bệnh đã biến mất. Bác sĩ cũng nghi ngờ, mặc dù không thể giải thích nổi, nhưng Anna đã khỏi bệnh. Người mẹ hào hứng ôm mọi người trong bệnh viện. Trước khi rời Boston, Angel cũng đến chào tạm biệt họ. Anna đưa cho cô ấy con búp bê mình yêu thích nhất, cảm ơn sự giúp đỡ và đồng hành của Angel suốt chặng đường của mình. Chuyện của Anna cũng khiến giới truyền thông cảm động. Điều này đối với mọi người mà nói, đây chính là một phép màu. Mẹ được mời lên bục phát biểu, cô ấy chân thành nói, mặc dù con gái hồi phục chính là một phép màu, nhưng cũng không thể quên lòng tốt và sự yêu thương của những người bên cạnh. Lý do bác sĩ chữa bệnh cho họ, đó là vì nhân viên lễ tân đã cầu xin bác sĩ giữ lại tên của hai người họ. Angela vì để đưa họ đi chơi, cố ý nghỉ cả việc. Mỗi lần có trường hợp bất ngờ, hàng xóm đều giúp chăm sóc nhà cửa. Lòng tốt của họ như ánh sáng ấm áp, giúp Anna vượt qua bệnh tật, đón chào kỳ tích xảy ra, mang lại hy vọng cho một gia đình sắp tan vỡ. Bộ phim đến đây là kết thúc. Điều đáng nói là đây là một câu chuyện có thật. Cô gái sau khi hồi phục lạc quan hơn rất nhiều, nụ cười lúc nào cũng treo trên môi. Cô bé không chỉ có sức khỏe, còn có tình yêu của mọi người xung quanh. Bọn họ không tính toán cũng không mong báo đáp, chỉ có sự quan tâm ấm áp và dịu dàng. Thế giới này mới tràn đầy phép màu.